So với U23 châu Á hay ASEAN 18, ASEAN Cup 2019 là sân chơi của đội tuyển quốc gia, nơi rất khó bất ngờ dành cho các đội bóng bị đánh giá lót đường. Với bảng đấu có Iran, Iraq và Yemen, tuyển Việt Nam cần có 4 điểm để mơ lọt vào vòng đấu loại trực tiếp. Đó là nhận xét của trợ lý huấn luyện viên Park Hang-seo, kèm theo một thực tế là tuyển Việt Nam rất khó làm nên bất ngờ với ứng viên vô địch Iran. Đội bóng suýt làm nên chuyện ở World Cup 2018 dù trung bảng với Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha. Cơ hội lớn nhất cho tuyển Việt Nam là trận đấu với Yemen, đối thủ được nhận xét yếu nhất bảng D. Thế nên, Việt Nam phải có 3 điểm để hy vọng giành vé đi tiếp. Ngoài ra, Iraq cũng là đối thủ được tuyển Việt Nam đưa vào tầm ngắm có thể giành 1 điểm. Đó là mục tiêu lớn của tuyển Việt Nam vì Iraq được đánh giá có đẳng cấp cao hơn so với thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo. Huấn luyện viên Phạm Minh Đức đánh giá trung, tuyển Việt Nam có cơ hội lọt vào vòng đấu loại trực tiếp với vị trí thứ 2 hoặc 3 ở D, còn ngôi nhất là bảng là điều không thể. ASEAN Cup là sân chơi quá tầm của tuyển Việt Nam. Đó là thực tế cần được nhìn thẳng khi ASEAN Cup quy tụ các anh hào của bóng đá châu Á với những tên tuổi lớn như Hàn Quốc, Iran, Nhật Bản. Cần nhắc thêm, cấp độ U ở sân chơi U23 châu Á và ASEAN 18 thì nhiều đội bóng lớn mang quân tham dự theo kiểu trau dồi thêm kinh nghiệm, với mục đích hướng đến sân chơi Olympic năm 2020 tổ chức ở Nhật Bản. Nhờ vậy, các đội bóng bị đánh giá lót đường có cơ hội làm nên kỳ tích. Bây giờ, đội tuyển quốc gia là một câu chuyện hoàn toàn khác. Tất cả sức mạnh của các đội bóng lớn sẽ quy tụ ở ASEAN Cup 2019. Thế nên, câu chuyện cổ tích ở ASEAN Cup 2019 là gần như không thể đối với những đội bóng nhỏ. Dĩ nhiên, ASEAN Cup 2019 cũng là thước đo để cho nhiều nền bóng đá phát triển tốt có cơ hội nhìn lại đúng thực lực, sức mạnh, qua đó có thêm những bước đi tốt hơn. Ngoài ra, đó là cơ hội cho các cầu thủ trẻ được tiếp cận với sân chơi đẳng cấp nhất châu Á. Vậy nên, Việt Nam đến ASEAN Cup 2019 cũng không nằm ngoài mục tiêu kể trên, với sự kiểm định sức mạnh sau khi giành Á quân U23 châu Á 2018 và vô địch AFF Cup 2018.